Đến từ khóa số 2 dinh dưỡng và chủ đề tiếp theo này có đây là bữa sáng lành mạnh sẽ giúp cho con thể hiện hiểu về bữa sáng cân đối giàu dinh dưỡng và để giúp cho chúng ta bổ sung năng lượng mỗi một ngày là như thế nào. Và cái gì đã sẵn sàng để lo vào và ghi chép những tin nhắn của mình cuộc hỏi lên đây chưa hả? Yeah. Cho chân tiên 40 phút và một sổ sắp một tất cả cái gì nữa mà. Và tôi tin rằng những kiến thức ngay sau đây là diễn giả gửi đến tất cả các anh chị sẽ giúp các anh chị tự tin hơn một kiến thức của mình rất là nhiều, và từ đó có thể sẽ giúp cho chúng ta đạt được mục tiêu từ 15 đến 20 khách hàng đến anh chị. Và tôi sẽ bật đến các anh chị diễn giả sẽ đứng ngay sau đây là một người rất đặc biệt. Anh ấy sinh ra ở một tỉnh thành miền Bắc như nhập ngũ ở phía Nam, được người được Trường Giang. thì tôi nghĩ rằng điều đó cách đây 16 năm là người xa bảo trợ xa hệ thống, nhưng với tầm nhìn của người cô kinh doanh hôm nay thì cùng với sự đoàn kết và làm việc một cách chăm chỉ thì đến nay hãy đã hoàn thành thành viên nhóm chủ tịch hai dự án trong kế hoạch trả thưởng của hôm nay. Và đặc biệt anh là diễn giả quen thuộc thường xuyên được công ty mời để chia sẻ những phần về dinh dưỡng và sản phẩm. Và trước khi mà rút ra ngoài trong khối này thì anh còn nhắc ghi một điều, đó chính là ngày hôm nay anh sẽ mang đến một cái món quà và bao nhiêu anh chị thành viên muốn tự nhận quà. Rất là tiếc, rất là tiếc thì ngày hôm nay anh không đủ quà cho tất cả mọi người, nhưng mà cho nên được hỏi các chị thành viên ta chuẩn huấn luyện các đồ có đấy ngồi đâu hả? Hãy chuẩn bị sổ bút của mình, hãy chuẩn bị cái thẻ đeo sự kiện của các anh chị, bởi vì ngay lúc này đây diễn tả sẽ gửi cho anh chị bằng việc là ký cho tất cả các chương trình đây là chuẩn cấp đời phần lớn đó. Vâng ạ, và nếu thông tin mà Huy chia sẻ vừa rồi thấy rằng các anh chị đã đón được Huy đang muốn giới thiệu anh rồi, và không để các anh chị tờ lâu hơn nữa, xin mời các anh chị thành viên chúng ta sừng đứng dậy và dành một tràng vỗ tay thật lớn để cùng chào đón lên sân khấu thành viên là chủ tịch 15 ca anh đã lên chiến. Xin chào tất cả các thành viên. Thì đối với cả các anh chị là xuất sự vốn thế này, chúng ta xem sự của mình yêu ơi, cái sản xuất của tối và thế này chính tặng tất cả các anh chị. Và chúng ta thấy cái chất lượng với cái lực để làm đâu đạt chuẩn đúng không anh chị? Vậy là các bác không phải là có bao nhiêu các anh chị. Hôm nay là lần đầu tiên trong cái khởi năm mới của hôm nay không? Còn chỉ phải cách mình nghe được không ạ? Nghe được là người mới lần đầu tiên cả. Rồi, xin mời tất cả các anh chị là thành viên mới. Lần đầu tiên lần tư. Không muốn làm tất cả các hãy cùng nhau làm gì được không? Các chị em chúng ta như thế này. Và các chị hiểu xuống. Và chúng ta sẽ làm cái làm sao để chào đón tất cả các chị mới mà hơi chị. Rồi đi đây tắt hai chuyên nữa. Đây thì tắt hai chuyên nữa.
3, 2, 1, bắt đầu. Cảm ơn tất cả các anh chị rất nhiều. Đây là một niềm vinh dự rất là lớn lao cho bản thân tôi cũng như là gia đình của mình. Tôi cảm thấy rất là may mắn, rất là hạnh phúc và vô cùng biết ơn công ty Lotline với các anh chị trong ủy ban nhân dân quốc gia. Các anh chị đã tin tưởng và tặng tôi một phần phục vụ và chia sẻ trong buổi sáng ngày hôm nay. Tôi sinh ra trong một gia đình rất là nghèo. Nếu không nhờ cho chi tiết tuyệt vời này thì tôi nói không biết hôm nay có những điều đến như thế nào. Tôi chuẩn bị đây thì thấy đó. Thì tôi nói con về một trong một hộ rất là nghèo có lần đầu tiên em chụp đời đó thì sự chỉ có thể ra cùng với một nhóm bạn đào tạo sơ đạo đi xuống mặt rồi đi đại học đấy là liên quan tới cái nữa. Và nhờ vào cơ hội kinh doanh tuyệt vời này, 16 năm qua, xứ Hà đã không ngừng nỗ lực cố gắng. Và đến bây giờ, chúng tôi đã được đến gần 30 quốc gia ở trên thế giới. Xây dựng được một đội nhóm, một hệ thống với hàng ngàn thành viên. Điều hạnh phúc nhất mà chúng tôi nhận được ngày hôm nay đó là chúng tôi không chỉ có một gia đình thân yêu nhỏ của mình, mà còn có một gia đình vô cùng lớn lao, đó là đội nhóm, đó là gia đình Linh Lai. Cảm ơn tất cả các anh chị thành viên nhóm chủ tịch. Nhờ tất cả các anh chị sự dìu dắt sự đặt dỗ các anh chị và chúng em vào việc phóng có được ngày hôm nay. Trên tấm hình đây là tất cả anh em trong gia đình của chúng tôi. Và hiện nay gia đình kia đang có một thành viên nhóm chủ tịch và ba thành viên nhóm hiện. Và đây là người phụ nữ xinh đẹp và xinh nhất trong gia đình của chúng tôi. Có thể nói là những gì mà tôi có được ngày hôm nay hầu hết nhờ vào sự dìu dắt chắc chắn trường và sáng đều là hôm nay bà xã tôi cũng ở đây thì đang phải xem xét gia đình thì anh thấy tôi dành chẳng tay cho người phụ nữ ở xa của tôi đúng không ạ? Ở xa rất là gần. Cảm ơn những gì em cảm ơn anh Hải Kim Linh để có được gia đình như vậy có những đứa con khỏe mạnh có hoạt động kinh doanh được đi đây đi đó được phát triển bản thân. Nếu không nhờ vào môi trường này không được biết cái công kinh doanh này tôi tôi giống như bao anh tôi cũng sẽ làm nghề nghiệp của mình cũng có công ăn việc làm cũng có cuộc sống như bao người khác nhưng để có sự tốt nhất là như bây giờ thì chắc chắn cái gì thành viên nhóm thì có cảm nhận được đó không ạ? Mai cho các chị muốn trở thành thành viên nhóm của mình hả? Anh em sẽ trở thành thành viên nhóm thì sớm nhất có thể hiện nhất để thể hiện. Chúng tôi không thể dùng những từ nào để xả chỉ những cái hạt lập được những cái đặc sân những cái giá trị những cái thứ mà tôi nhận được không phải chỉ là thu nhập không phải chỉ là phong cách cổng mà là con người về trường hiểu thầy những người bạn những người đồng nghiệp những người được cuối anh từng bàn những người được gặp như thế này đôi khi đến các sự kiện như thế này tôi được gặp với anh các chị ở trên nói không cần phải nói gì sở huấn luyện gì đâu ạ chỉ cần nhìn vào mắt các anh chị tôi đá cho tôi có một cái hàng nước vô cùng lớn lao cả các chú cảm nhận điều đó không ạ? Nãy em đi nhất thứ thì nó để có ngày hôm nay đi được trải rồi lời biết ơn sâu sắc đến nhiều bạn người anh em đã hướng dẫn tôi về trong kinh doanh này nhưng rất là tiếc vì anh ấy đã không tham gia vào kinh doanh mặc dù tôi đã tham gia 16 năm nay đã được thực hiện nhóm từ cái và là những điều từ cờ nhưng tôi sắp đặt là của cuối cùng tôi có một người hỏi em cuối cùng tuyệt vời đó chính là cái việc yêu tình một chim tôi 15 ca anh nhìn cũng như và thử bước đi hàng nó đang rất nhiều và để có được triển khai sự thành của bản thân xây dựng đội nhóm từ những ngày đầu tiên tôi gọi là sinh ra thì kinh doanh tương lai mà nó chỉ tất cả là gì đấy vậy chúng ta không phải sinh ra để làm bao nhiêu kinh doanh này tôi sinh ra được làm huấn luyện để thành nhà chuyên môn nhưng mà nhờ chịu rất của hay nhà đến tặng này và tự được dẫn một cái chỉ đá cái tôi cùng bước chỉ tới lên đây để trở thành nhà tặng cho mình ngày hôm nay một lần nữa em lại cảm ơn em bạn cảm ơn chương trình rất nhiều cảm ơn tất cả các đại sứ đỗ quầy thì có nhiều hôm nay cảm ơn đông đảo các những nhóm số cùng nhờ anh chị cần có được phát triển bản thân và tôi tin rằng tất cả các anh chị hôm nay chị lên chị mới lần đầu tiên lên chuyện này anh chị có thể ngồi ở rất là xa các hạt túi được cùng kia nhưng nếu này có điểm cắt cao có ước mơ và không ngừng số được tất cả các thành viên nhóm của sơ tay luôn luôn đang vào vòng tay và hỗ trợ các anh chị có mong muốn cho đó không ạ?
Và chúng tôi cam kết sẵn sàng với các anh chị, không bất kể các anh chị là ai, nhánh nhóm nào, quan trọng anh chỉ có khát khao, tuân thủ và làm đúng với chiến lược của hợp tác với các thành viên nhóm chủ tịch. Và phần của tôi quan trọng nhất ngày hôm nay đó sẽ là chia sẻ các anh chị về chủ đề lựa sáng lành mạnh. Tại sao chúng ta lại phải quan tâm về chủ đề này? Nó mang lại điều gì cho hoạt động kinh doanh của các anh chị? Như vừa rồi các anh chị chúng ta nghe tổng giám đốc Lương Thắng, tổng giám đốc Thắng này có chia sẻ đúng không ạ? Các anh chị còn muốn là rủi ro là không phải gây go phải không? Nếu mà muốn rủi ro không phải gây go thì phải bắt đầu từ lứa sáng. Lứa sáng là lứa vô cùng quan trọng, lứa nào cũng quan trọng hết. Nhưng tôi phải nói là lứa sáng là một trong những lứa quyết định đến năng lượng, sức khỏe, làm việc cả ngày của các anh chị. Có một cái điều mà tôi mong tất cả các anh chị hãy giúp tôi đúng không? Mình hãy cắt điện thoại đi. Tôi đang gửi lại cho tất cả các anh chị thành viên nhóm sự để gửi lại các anh chị. Đây không phải là bài để các anh chị biết, bởi vì đó nó có 4 năm độc học. Nếu mà học để biết thì cái này chỉ dành cho khách hàng thôi. Mình cần phải học để hiểu rồi chưa đủ à. Các cậu thứ ba là học ở chúng tân nặng cho người khác để người khác hiểu được. Và để anh các thừa để trở thành thành viên nhóm của các anh chị là phải học cái cách hay là hơi người khác để người ta biết nói cho người khác, và đó mới là điều quan trọng trong hoạt động kinh doanh. Nên là ngày hôm nay chúng ta không đến đây để tìm hiểu cái này, mà đến đây để học hỏi, để xây dựng hoạt động kinh doanh, để nắm những cái thông tin kiến thức này để ứng dụng hoạt động kinh doanh của mình. Nên các sẽ ghi chép hay các điện thoại đi đó mà cùng cho thầy đừng để cái gì là sao nhãn là nhiều đến mình. Và tôi muốn cái thì quay sang người bên phải nói với người bên phải, hãy giúp tôi kiểm tra tôi nếu tôi phải nhắc tôi đóng cho bạn trong nhà nhé. Đúng mà, nhắc tôi cho bạn lên nó sẽ gì này. Nhớ nhá, nên cho ai tài đi họ đóng cho người bên phải trong công ngàn đó. Thì không cái này, nó may được cái anh chị mà cái khoai nó loại kilo thôi này. Không phải cho bạn trước rồi. Lưu ý quan trọng, thông tin trong tài liệu này chỉ để chia sẻ kiến thức chủ, không nhằm mục đích về quản lý kinh tế hay đưa ra biện pháp điều trị bệnh lý cụ thể nào. Thông tin về sản phẩm đã được phê duyệt bởi cơ quan nhà nước có thẩm quyền. Vì vậy, thành viên phải chia sẻ đúng nội dung về sản phẩm được phê duyệt. Các sản phẩm của Herbalife không dùng để chẩn đoán, điều trị, chữa lành hoặc ngăn ngừa bất kỳ căn bệnh nào. Vui lòng đọc kỹ và tuân thủ chính xác thông tin trên nhãn mác khi sử dụng hoặc chia sẻ về sản phẩm. Không sử dụng nếu bị dị ứng với bất kỳ thành phần nào. Rồi chúng ta hãy xem chào đây, đúng không? Đúng không? Tôi chỉ có 30 phút chia sẻ nhanh lên thôi, không có nhiều thông tin đâu, cái chỉ có thể ghi chép lại. Chúng ta sẽ có 3 cái tin này. Điều đầu tiên đó là chúng ta tìm hiểu những cái thói quen hàng ngày chỉ việc nói chung, và một vài những cái nghiên cứu khảo sát thị trường mang lại cái số liệu để các chị nhìn thấy về cái tiềm năng của cái bữa sáng lành mạnh tại Việt Nam và châu Á hiện nay. Thứ hai là chúng ta cũng hiểu được tầm quan trọng của bữa sáng. Một bữa sáng lành mạnh mang lại cái giá trị gì cho công việc và sức khỏe. Bởi vì rất nhiều người theo hỏi các anh chị là anh chị làm hôm nay à, anh chị làm tư nhân đa cấp à, anh chị làm cái kia à, có cái không biết trả lời thế nào. Thì có một cái gợi ý trong sự kiện ngày hôm nay, các anh chị hãy trả lời tôi rằng tôi bán bữa sáng lành mạnh, tôi phân phối bữa sáng lành mạnh, đúng không ạ? Tôi có một bữa sáng không hề có khói xin đất lành mạnh. Có nhiều cái ý tưởng mình có thể khác ngoài cái bài ngày hôm nay. Và điều cuối cùng đó là một bữa sáng thế nào để là cân bằng lành mạnh. Bởi vì mình là người đi tư vấn về sản phẩm thì phải hiểu về sản phẩm. Tư vấn về kinh tế thì cũng cần phải có sự cơ bản là cái gì nữa. Mình có thể nói cái gì đó là tôi ăn tốt cho bạn xem đi. Cái đó nó có thể được về năm 20 năm về trước. Nhưng với công nghệ thay đổi sự đạt ở xã hội của khoa học, ta không thể được đạt đó được hết. Ta muốn đi nhanh hơn, ta muốn đi bền vững hơn, ta cần phải có kiến thức nhiều hơn, không ăn ngay thì thế là trao đổi chính xác là một điều rất là quan trọng. Định nghĩa bữa thảo cái gì sai chút rồi đúng không? Nhưng đây ạ, đây là một thảo sát của khu vực châu Á, trong đó có Việt Nam. Năm 2021 trên 5.574 người, và 50% trong số người này là thế hệ trẻ, thế hệ Z và thế hệ N. Tất cả những người đang cái giai đoạn xây dựng cuộc sống, xây dựng gia đình, bắt đầu làm chủ tịch kinh tế trong tương lai. Nếu mình tập trung vào nhóm này, chúng ta sẽ có một tập sinh hàng rất là lâu dài.
Còn nếu mà trong các vụ ấy, các thứ này rồi ấy, thì chắc từ vài năm là các đi mất thôi. Đấy. Trong một cái cây mà có thể có bệnh được 30 năm, hay trong một cái cây chỉ có được 3 năm mà. Cây nào thì tốt thế, nhưng mà hay có cây khoảng lâu năm nó sẽ tạo được về thì qua số này cây sẽ nhìn thấy sự ưu thế của các cơ hội của thị trường. Còn đây ở đây như thế nào? Đây là một vài cái thói quen của chúng ta đúng không? Phải cách trước để chúng ta phải đường gặp họ người hỏi họ. Thay vì chân chỉ phải nói là giới thiệu về một cây, giới thiệu về sản phẩm. Đôi khi người ta mặc thấy mình mặc áo lông tay rồi, một số người cũng biết, một số người biết đi còn chưa có đủ thông tin ấy, họ sẽ có một cái dòng trần trong đầu. Thế thì hãy phá vỡ dòng sáng đó bằng cách là ơi sáng trên thời gian gì. Đó, có người thì bảo không ăn sáng, có người thì ăn những gì phở luôn. Có người ăn món này, một số người ăn món này. Cái món này thì nó tốt mà, nó cũng bớt, nó cũng ngon là nó bảo sắc ăn tốt mà. Khó đấy là cần xét lại đó. Đây là những món truyền thống. Miền Nam chúng tôi hay làm sáng vào gì nếu anh chị hỏi ấy, các anh chị là ở miền Bắc, ở miền Trung, không có số bạn ở miền Nam mà hãy gọi điện mình nhắn tin nào lại bạn ơi thì sáng bạn ăn gì. Sáng ra các anh chị có thể chọn thì tôi phải hỏi bạn ơi sáng nay bạn ăn gì, và đây là bữa sáng của tôi bằng ước các bạn đi học lê và các bạn nói cho xem là như này có cái gì. Một người thì nó là ăn phở, một nó là cơm thường, anh nói xong suốt là trong nó có cái gì. Hầu hết mọi người đều quan tâm đến sức khỏe nhưng lại không để ý là kiểu cũng đang vào cung cấp cái gì cho mình. Vậy mình hãy tiếp cận bằng góc độ dinh dưỡng, bởi vì mình là một người mong muốn sản phẩm của dinh dưỡng chứ không phải chỉ là nói về hiện tại. Hiện tại nó chỉ là một cái giải pháp cuối cùng thôi. Nhưng mà trước tương lai sẽ cần phải đưa cái sàn nhựa, đúng không? Cái nắm bạc này, chúng ta ban nội chính rất để chúng ta bàn luôn, sau đó mình mới bán hàng. Thế thì những bạn đấy thì hàng thì ăn cái lành mạnh, hàng bữa sáng lành mạnh cho họ cái kiến thức về dinh dưỡng và sức khỏe. Số liệu này thì cái chữ này nhìn thấy ở trên đây ạ, 53% ạ, 53% số người họ hiểu rằng á bữa sáng là quan trọng là tốt nhưng họ không có thời gian. Vấn đề ở đây là không có thời gian. Biết là bữa sáng tốt, biết là bữa sáng quan trọng nhưng không có thời gian. Vậy nếu mình có một bữa sáng mà tiết kiệm thời gian có tuyệt vời không bạn? Bữa sáng của chúng ta hết không đâu. Vậy thì anh sẽ hỏi những người là bạn ơi, bạn bữa sáng mất bao nhiêu thời gian? Bạn khởi hiện thì bữa sáng hàng ngày cho vợ cho chồng cho cha mẹ hết bao nhiêu thời gian? Và nếu như có một bữa sáng thì chỉ mất 1 phút thôi, một bữa sáng mà lái xe chúng ta sướng, một bữa sáng mà phát triển đến đâu mà cũng có thể sai thế, có thể ăn được mà nghĩ sao? Thì đó chính là cách mà các chị có thể chuyên luật thông qua kiến thức về dinh dưỡng này phải không? Đây là dữ liệu các anh chị lên ghi vào cổ của mình và về nhà hãy đặt cái suy nghĩ cho mình là đây là 43% mà 43% trong số những người thẩm khác họ cho rằng bữa sáng thường xuyên hơn. Mình hình dung ra Việt Nam mình có bao nhiêu triệu dân cây thì mình có bao nhiêu 100 triệu nữa. Vậy 43% có phế ăn sáng thường xuyên, thế là bao nhiêu người? 43 triệu người. Các anh chị nghĩ sao nếu mà 10% số này sẽ chủ động bữa ăn lành mạnh của chúng ta? Vậy là bao nhiêu 10% của 43 triệu người, nghĩa là mình có 4,3 triệu người, đúng không? 4,3 triệu người mà mỗi một người một ngày đơn giản 70.000 thôi, một tháng sẽ là 2 triệu đốt, một năm sẽ là 12 triệu. 22 triệu của một người nhân với 4,5 triệu người. Các anh chị thì thấy sẽ là bao nhiêu tiền? Các anh chị thấy tiền tăng cơ mà. Nhiều người nói rằng bây giờ anh làm muộn quá, anh ấy mà không còn cơ hội nữa. Giá như anh làm những người đời như anh Hải, anh Cường thì có được cơ hội cho anh thành công rồi. Là kiểu chắc nếu anh bắt đầu từ lúc anh Hải, anh Cường, anh Lượng thì có lẽ là lần đầu tiên chi đâu từ đâu rồi, chúng tôi vào đây này. Và chưa bao giờ là cơ hội tốt như bây giờ. Chưa bao giờ mà chúng tôi lợi bây giờ. Các anh chị nói như chúng phải đấy ạ. Chưa bao giờ của chúng tôi lợi cho bây giờ. Hãy để nghĩ đến số này để tôi bảo. Và những người được khảo sát ấy, thì họ đang hiểu rằng một cái bữa sáng lành mạnh là quan trọng và cần thiết. Và đặc biệt nhá, đây rất nhiều trong này kinh nghiệm. Đây mới là điều khác biệt giữa chúng ta và những công ty khác ở đây. Hầu hết những sự việc của này của những họ đều nói rằng là cái bữa sáng mà rau protein là quan trọng của sức khỏe. Họ biết
Nhưng mà không cần không biết nhưng mà không biết có thứ ai này chúng ta không hỏi hẳn thì có mà đó hãy nhìn thấy cái đường vì phía sau con phố này chúng ta đi học không phải chỉ để cái con số đi học để con số hiểu thị trường và cái chuyện vừa nhỏ nhẹ mình gần 300 người ăn tháng còn bao nhiêu gia đình ăn tháng để tạo ra bao nhiêu doanh số để chúng ta trở thành thành viên nhóm cái chúng ta đi gì không mà là một thành viên kinh doanh chúng ta hãy hiểu cái điều này không phải chúng ta công ty về khỏe của khoa học mà là tiềm năng của thị trường. Vậy thì chúng ta cùng bàn luận với nhau thế nào là giữa sáng tuần này đó những yếu tố nào quyết định đến bữa sáng của anh chị thì đây là sao nào ba cái yếu tố quan trọng trong một bữa sáng này vậy. Đầu tiên đó là giữa sự trao đổi chất, thứ hai tăng cường năng lượng và thứ ba đó là tăng cường sức khỏe não bộ. Mình không vội vàng nói là phù hợp của mình nhưng mình hãy nói sau bây giờ sao là tuần sáng sáng sẽ phải tư phán bộ mặt quan trọng đây là ba cái điều và ba điều này phải là sự tăng nói để bán hàng của các điều tra sản phẩm của mình mà đây là những nghiên cứu đã được công bố trên các thảo chính của khoa học. Sau này khi dẫn dắt được cái link này các anh chị sẽ bấm vào phía cuối của cái slide đều có những công trình nghiên cứu đều có những báo cáo và khảo thải để các anh chị thể như là một cái công cụ một cái tài liệu đi tiếp cận khách hàng. Điều đầu tiên bữa sáng giúp cho các anh chị tăng cường quá trình trao đổi chất cung cấp những cái năng lượng chuyển hóa trong một ngày và một trong những cái điều mà mọi người hay có quan niệm không đúng đó là gì ạ? Đi kháng kháng để đặt hơn có ai đi kháng kháng để đặt hơn không? Có anh chị đã từng nghĩ như vậy không nào? Và trước đây tôi cũng đã từng gặp rất nhiều khách hàng nói với tôi rằng thì không ăn sáng bởi vì sự mở rộng muốn sức khỏe và nói với các rằng chị ơi ngày xưa em cứ đi thiệt nhưng mà em cũng gửi được cái link này cái báo cáo này và đây là nghiên cứu tôi thấy rằng ít ăn sáng không gì tự kỷ đặt cân thậm chí còn làm hơi gì nguy cơ bị tăng cân nhiều hơn thì đó là cái cách các anh chị hãy tận dụng những thông tin khoa học mà công ty đã tìm kiếm để trao đổi cho các anh chị. Điều tiếp theo đó là sự liên quan giữa hormone insulin và một bữa sáng lành mạnh. Tôi có một cái trải nghiệm trong dịp Tết vừa rồi đó, Tết Nguyên đán các anh chị ngoài Bắc ra nhiều cái sưng không? Không nhiều à? Nhưng mà đấy là dinh dưỡng thì cũng không đều đặn giống này bình thường, bữa ăn thì cũng đều như này bình thường đúng không? Tôi năm nào cũng về Bắc ăn Tết chỉ quê ngoài Bắc mà chơi bóng miền Nam như lại về Bắc. Thì trong dịp Tết vừa rồi về có 6-7 ngày thôi và đi gặp gỡ rất nhiều bạn về nghe tiệc tùng và ăn uống bắt đầu không còn lành mạnh nữa, không còn là uống được sách đều đặn. Bữa sáng 8-9 giờ bắt đầu gặp nhau, bắt đầu mứt, bắt đầu bánh, bắt đầu kẹo, bắt đầu bánh tét, bánh trưng đúng không? Và nó bắt đầu làm cho cái đường huyết của mình bị rối loạn lên. Các anh chị để ý được thôi, chỉ cần 5 ngày thôi, 5 ngày mà các anh chị ăn uống một cách phá vỡ sự cân bằng đó, ăn nhiều tinh bột thôi, nhất là những thức bột mà chuyển hóa nhanh này, các anh thấy người khác này, nó có vẻ không có ổn định tới trên tay, nó hay mệt người hơn, cảm giác cái gì tăng giảm đường huyết nó đột ngột hơn, chúng ta dễ bị buồn ngủ hơn, chúng ta dễ rơi vào tình trạng bực bội, khó chịu, bứt rứt trong người. Chứ đấy chính là cái trải nghiệm thực tế của bản thân của mình. Rất nhiều khách hàng nói với tôi rằng em ơi thì sử dụng cái này á đấy nó bình thường, sử dụng 1 năm rồi vẫn bình thường, sử dụng 2 năm vẫn bình thường. Tôi bảo bây giờ có một cách như này thì nghỉ đi thì mình có ăn nữa, nghỉ thêm một tuần cứ sáng là 4 tiếng nghỉ phẩy đi chứ ăn được có bình thường một tuần cái khác ngay bởi vì thường ấy người ta thấy một thứ nó quen thuộc nó không có cảm nhận với cái giá trị lâu lâu thì cho khách hàng á là hụt không như một chút yếu đi một chút họ mới thấy được cái giá trị thì đấy là cái điều mà chính mình hãy trải nghiệm để cảm nhận được may mắn như thế nào khi mình có cân này lại có biết buổi sáng biết ơn như thế nào khi mình thức dậy thì có một bữa sáng tốt cho sức khỏe của mình thế này từ cái lòng biết ơn đó từ cái giá trị đó mình mới tự tin mình mới tự hào và khi đó mình nói với mọi người một cách tự nhiên các chị đồng ý không nào thì đó chính là cái trải nghiệm của tôi. Điều thứ hai đó là tăng cường năng lượng. Cái chi tiết là mình nghỉ một đêm rất là dài đúng không ạ? Thường là 5-6 giờ chiều các anh sẽ ăn rồi và đến 6 giờ sáng mình thức dậy nghĩa là 12 tiếng ai nhanh thì 12 có những người thì sáng không ăn. Cái khi tư vấn khách hàng á các anh chỉ phải set ra một cái biểu đồ ra cái gì gạch này hỏi họ là mấy giờ ăn tối họ nói là 6 giờ ăn tối xong cái chị kéo cái đường thẳng ý ra xong gạch cái nữa là 6 giờ sáng anh khoanh nó ra làm 12 tiếng xong họ hỏi họ là mấy giờ ăn sáng một số người họ bảo không ăn sáng đúng không
Thế thì các bạn thấy mấy giờ ăn trưa? 12 giờ ăn trưa. Hay chỉ vạch một cái nữa. Như vậy là bao nhiêu lâu thì đến bữa tiếp theo à? 18 tiếng đúng không ạ? Đúng ra là mình phải ăn ạ. Một ngày 2 đứa tờ phải chia đều ra nữa, đúng cái chu kỳ nhạc của mình. Nhưng mà chúng ta đang phải mất cái sự cân bằng, mất cái sự cân bằng đó. Thay vì là đều đang chúng ta ăn 6 tiếng, chúng ta nghỉ 18 tiếng. Và như vậy làm cho cái chuyển hóa của mình nó không được ổn định. Và đó là cái nguyên nhân dẫn đến sức khỏe của mình không tốt. Thì cái cách mà tôi vẫn thường giải thích để cho khách hàng của mình hiểu được rằng cần phải có một bữa sáng, đặc biệt là một bữa sáng lành mạnh tốt với sức khỏe. Đó. Để đây là những cái thông tin chuyển hóa các anh chị sẽ nhận được sau đó. Bữa sáng cung cấp cho mình rất nhiều. Một số người thì nghĩ rằng tôi không ăn bột đường, đấy cũng là quan niệm dụng bột cây nhỉ. Slide này sẽ giúp các anh chị hiểu về cần phải có chất bột đường. Bởi vì nếu không có chất bột đường trong ổ ăn của các anh chị thì nó là có trình chuyển hóa thì không có được cái trơn tru, không có chuyển hóa được chất béo. Nhưng mà nếu chất bột đường quá nhiều cũng tốt. Cái này giải thích rất nhiều thì người là các chị ăn thì không ăn là dâu khác đấy, chứ ăn mà không có sinh tồn. Thì đây cũng là cái để cung cấp cho khách hàng của mình. Chúng ta đi đến đây thì dạng mang lại kiến thức cho mình và đội nhóm của mình và cả những người mà không may mắn có được tầm đấy ngày hôm nay. Rất nhiều các anh chị có căn cực gì, các anh chị người với cạnh người cung tiền thì các anh chị. Vừa đây tôi nhắc cho mà ai xài điện thoại chế đó 100.000 cái người kế bên đó từ cái bàn kia. Điều thứ ba để thể hiện rằng nước sáng rất là quan trọng và các phần phải nói các khách hàng của chia sẻ cho hội viên của mình. Ngay ngày mai các anh chị trở lại nhóm hướng, hãy chia sẻ những điều này cho hội viên của mình. Và hãy hỏi họ rằng cô ơi, dì ơi, bác ơi, chú ơi, anh ơi, sư ơi, vậy ở nhà mình đã có một bữa sáng lành mạnh chưa? Mình có muốn mang lại cho gia đình mình một bữa sáng lành mạnh không? Đó là cái cách để các anh chị có thể đặt du lịch, đặt dịp trà đến nhà khách hàng của mình. Ôi, bữa sáng tại sao lại tốt cho não bộ? Các bạn không bán về sản phẩm, không nói về sản phẩm. Mà đây là nghiên cứu các anh chị ạ. Và nghiên cứu này là nghiên cứu vô cùng là nổi tiếng, được thực hiện ở trên 8.000 các anh chị ạ. 8.000 những thi thể và người ta nhận thấy rằng não bộ của con người chỉ chiếm có 2% trọng lượng thôi các anh chị ạ. 2% trọng lượng nhưng mà nó tiêu thụ 20% năng lượng của mình. Hiểu không ạ? Nếu mà mình không cung cấp chất một người vậy thì não mình xài cái gì? Mình có một cái CPU hoạt động suốt ngày suốt đêm cần rất nhiều năng lượng nhưng mà cái cục xuất hiện nó quá nhỏ, mình cần phải có thêm nhiều cái ít điện. Đó là lý do vì sao mình cần phải có một bữa sáng lành mạnh và một bữa sáng cân đối để giúp cho não lực của mình hoạt động tốt hơn. Các anh chị nhận được slide có thể link vào cái link này để cho anh chị xem rồi cái post đó. Và đây là một nghiên cứu mà khi mà tôi đọc cảm thấy rất là bất ngờ. Ngoài ra thì bữa sáng nó còn giúp cho cái tinh thần làm việc, cái chuyển hóa. Ví dụ các anh chị nhìn này, ai thì muốn con mình học giỏi hết đúng không? Như vậy hay là câu hỏi là sáng con bạn ăn gì? Bạn có chóc cho con bạn một cái bữa sáng lành mạnh chưa? Con bạn có một cái nguồn năng lượng tốt cho cả ngày học tập không? Hay là sáng hay nó bỏ bữa sáng đến giường? Ai cũng đều yêu con thương con của mình. Vậy thì làm được thành viên mỗi nay chúng ta không phải chỉ nói về sản phẩm mà chúng ta phải có kiến thức để chăm sóc con cái của mình, gia đình của mình và chia sẻ với cộng đồng xung quanh. Được không các anh chị? Các anh chị thì có thể gì nói gì đâu mà. Hãy dành tặng cái tay cảm ơn công ty ạ. Thực sự tôi rất là biết ơn bởi vì là nhờ trở thành thành viên hôm nay thì tôi có cơ hội để sau rồi cho mình thêm những kiến thức về kinh tế tổng sức khỏe và từ đó chăm sóc gia đình của mình có sức khỏe tốt hơn, có cuộc sống tốt hơn và một bữa sáng cân bằng lành mạnh sẽ giúp chúng ta cung cấp rất là nhiều thứ. Và đây là 5 tiêu chí, 5 tiêu chí. Tay của anh chị đâu vậy? Hãy giơ bàn tay của mình lên. Đây là cái cách chia sẻ. Giơ bàn tay của mình lên, quay sang nói với người bên trái của mình. Và đây cũng là cái cách để nghe chị nói với ai đó ở quán cà phê, ở quán nhậu, ở bất kể nơi đâu. Bởi vì họ nói rằng là dưa sáng quan trọng như vậy, nhưng mà thế nào là cái bữa sáng lành mạnh? Thì đây là 5 tiêu chí. Tiêu chí thứ nhất đó là phải đủ năng lượng. Năng lượng của mỗi người khác nhau. Cái này các anh chị về tính toán bao nhiêu là đủ, đúng không? Ví dụ một ngày 4 bữa, 3 bữa, 5 bữa các anh chị chia ra 3 bữa tính ra bữa là cần bao nhiêu.
Điều thứ hai là cần phải giàu. Là cái không đọc to đúng không? Tất cả cái không đọc to cũng được. Thứ nhất là Khử năng lượng, năng lượng. Thứ hai rau đạm, thứ ba khử chất xơ. bao nhiêu chất xơ sai lên năm đang sơ trên được nhà. Như vậy nếu mà ba nữa thì cũng không phải cuối ở ngoài này. Đây là mức tối thiểu nha, bạn không được nhiều hơn đúng không ạ? Thứ tư là ý là kéo phố ăn cửa của cái ôi sáng đứng đi cà phê để ăn kéo phố không? Vậy thì lúc bụng là cân đối chất cổ thường. Đây là cái là phiếu này là có sẽ có mà phải là cân đối xây dựng. Anh Hải cũng ra trường mà dạy chúng tôi đấy là cuộc sống ấy, cần phải cân đối. Phá không khổ đâu. Có quá thì cũng lại nhiều, giàu quá thì cũng khổ và nghèo quá thì cũng khổ. Thì ăn uống sức khỏe chất rối, vốn có một sức khỏe tốt phải có một thân hình chất rối, có một thân hình cân đối cần phải ăn uống giữ ăn cân đối. Và bữa ăn như thế nào là cân đối, và đây cũng là sự lý chung cho toàn bộ chương trình đi nước của chúng ta, đó là phải cần phải ăn đủ 5 ngày nhóm chất. Lại tôi bàn tay thế chụp lên ạ, lại nói với người bên phải, thái mình nói người bên trái thì bên nói người bên phải nhá. Tay ở đây ngón thì ăn 5 ngón. Học yêu có ứng dụng nhá, học như về thì ứng dụng. Tay ra ngón thì ăn 5 ngón. ăn thôi. 5 ngón thôi với thì sắt bột đường. Cũng cần nhiều nhá, thử phải sang cái chất tạ. Còn 30% rất béo 30%. Và đây là ba cái cơ bản. Ngoài ba cái này thì hai cái nữa là vitamin và khoáng chất. Chất cơ bảo dưỡng các thực phẩm. Nhắc lại là tay ra ngón thì ăn 5 ngón. Nhưng mà mình là ai à? Mình là thành viên không có lo gì. Thì các anh chị còn ghi thêm như thế này. Tay 5 ngón thì mỗi tháng phải có 5 cái này. Nhớ nhá, mỗi tháng phải có 5 viên vàng. Ơi, là giám sát viên. Là giám sát viên có muốn đổi đi không? Giám sát viên đâu? Giám sát viên đâu? Thứ viên nào có muốn đổi đi không? Tay 5 ngón thì phải có 5 cái nhánh chúng ta ngại người cá nhân. Nhưng còn một nhánh các con cua tháng sau này chúng ta tiêm rồi là tụt. Quân tim đâu rồi? Quân tim đâu nào? Quân tim cũng muốn đổi tim không? Không, như muốn đổi tim thì phải có 5 cái nhánh chúng ta tiêm tích cực. Đi nào phải làm nhá, đi nào để nào. Từ dinh dưỡng, linh hoạt kim quay thì phải trinh lại quay về dinh dưỡng. Đó mới là rất là đau, đó là thành viên độc lập lớp ba. Còn không mình chỉ là nhà chuyên môn. Ôi, tát tiếng rồi à? Tát tiếng rồi, cái tát đứng lên nào. Chào mừng cái tát đứng lên chứ đâu còn ngủ nào. Cái tát đứng lên, cái một tát đứng lên. Tát win nhớ này, muốn nổi win nhanh, cần phải có 5 nhánh quân đi 1%. Nhớ 5 nhánh quân đi 1%. Thế còn các đi chứ đâu à? Nhiều tiền. 5 tát tim 2%. Nhanh cần phải có 5 nhánh tát tim. 5 nhánh tát tim nhớ nha, ai vẫn thử về làm cho tủ nữa. Tay lại ngón thì ăn 5 ngón. 5 món về làm 5 nhánh. Ok đúng không? Cảm ơn anh chị. Xong anh chị nhớ được những gì tôi chia sẻ. Ơi là thứ 7 như là tiêu chí của một bữa sáng cân bằng và là có một ngày này là còn là cân bằng nữa. Ở đây là sang nước để có một bữa sáng. Bước đầu tiên đó là cái nước. Thứ hai là nuôi dưỡng. Thứ ba là tăng cường chất đạm đá. Đường từ trước đến nay tôi sẽ chỉ nghĩ đi về tại ăn khao bụng. Có phải là con canh gì? Ta sống không à? Tôi chỉ làm vụ với nghèo của tôi với ăn cái gì thôi. Của tôi ăn là ăn không ăn bác đi mua ăn sắn thôi đâu cơm đâu. Hôm nay là chỉ mà bây giờ sẽ bán ở đây là tầm. Thế thì ở đây nó săn bài. Nếu là ăn ông biết không phải sự là ăn rồi. Tôi nên là cái người chủ đó là trên mình là mất con mồ hôi này, qua hơi thở này, và bù nước là điều quan hàng đầu. Và hầu hết người kia không có cái này. Cái gì ạ? Những người ở ngoài kia mà không học về dinh dưỡng, không quan tâm về sức khỏe này, không có cái này, chỉ là ăn cho nó thôi. Vậy thì mình phải và bù nước góp phần điều hòa tiêu hóa sức khỏe hoạt động của não bộ, tâm trạng này rất nữa. Thế là nếu như mà anh á mà tới vậy hay có chi hay cầm đàn nữa thì hãy khai nước cho mọi người đúng. Các chị có muốn trồng vui không? Hãy khai nước cho trồng được một mỗi ngày. Hứa nha, thái làm nè. Thả làm đi. Ở đây à,
thiếu nước này các anh ơi, thiếu nước dẫn đến rất nhiều vấn đề. Vâng. Họ kêu đau đầu, rất nhiều người đi đào hơn trường người bảo cắt đau đầu chứ đó. Đấy cho họ nước đi, nước và có thêm một vài thứ nữa, một vài nữa thì phải nó là em đủ rồi. Hay cũng chịu cái gì không? Một người nhá, danh quay đấy nhá. Ơi, buồn ngủ khó chịu áo tình yêu vào Việt Nam rồi vậy có nên chịu miệng đeo người đấy vẫn sẽ Sao dân đủ cao uống nước đi chứ đó. uống nước đi em. Chủ tịch Trường Giang mà uống nước rồi Rồi tiếp theo là uống nước rồi thì chúng ta phải ngưng chữa. Vậy cái đường nước cái gì đây? Anh chị còn nhớ khảo sát vừa rồi không ạ? Khảo sát trên 5.500 tỷ người họ đều nhận thấy rằng một bữa sáng vào cái cây rất là cần thiết, rất là quan trọng và không biết ăn cái gì và bao nhiêu. Đó là cái điều mà chúng ta có thể làm được cho khách hàng của mình, là hãy giúp khách hàng của mình hiểu được vai trò tầm quan trọng protein trong bữa sáng của họ. Nếu mà một bữa sáng mà cung cấp giàu protein á, sẽ giúp cho các anh chị xây dựng và sửa chữa các cái mô, các cái chức năng bình thường, giảm cái nguy cơ thì tăng đặt đường huyết và kiểm soát tiền mới. Rất nhiều người họ nói rằng em ơi chỉ ra phát sáng bởi vì thế này mà qua Tết này lên 2-3 kg. Thế thì mình nói cho họ là ơi không phải là không ăn mà bữa sáng rất cần thiết, chúng ta ý ăn là một trong nguyên nhân khiến cho chị khó hiện tăng cân nặng. Nhưng mà ăn cái gì nhỉ? Hãy ăn nhiều protein trong bữa sáng của mình. Bởi vì theo cái nghiên cứu này thì đã cho thấy rằng nếu như các anh chị có một bữa sáng với giàu protein sẽ giúp mình no lâu hơn. Các anh sẽ cảm nhận điều đó mà từ ngày mình có dinh dưỡng đấy, có dinh dưỡng đầy đủ, mình bớt thèm hơn, mình không còn thèm đồ ăn, nhớ đồ ăn, khao khát đồ ăn giống trước đây. Các anh phải thấy như vậy không? Nhiều lúc tôi nghĩ là con một trong cái thú vui ở trên đời là ăn ở cái con này sẽ hầu rằng nhưng có một điều đặc biệt đó là đã ngồi vào ăn nhà mẹ chồng nhẹ vậy nó khổ để xin chi vị thì chỉ nói là ngồi vào nó lại không nhiều thế chứ còn mình ăn mình vẫn kiểm soát được ăn này. Và tôi có thường nói là có hôm vừa lai thì ăn cả thế giới không phải để gì giống anh gì nói với người con gái đi có ai để anh đẹp hồi tới có ai ăn phải đi một ăn đấy mà sau rồi chân tảng ấy sẽ giúp cho các anh có hiểu các cái gì người đó cái áp dụng của con nhân là kiểm soát cái tác động về đường huyết, kiểm soát cái cơn đói của mình tốt hơn. Và đây là những cái nghiên cứu các cái này để coi trong quá trình kiến thức của mình. Một cái yếu tố nữa để các chỉ có một bữa sáng lành mạnh khoa học đó chính là chỉ số đường huyết trong thực phẩm. Và chỉ số đường huyết là sẽ quyết định mức độ biến thiên dao động đường huyết sau khi ăn. Như vậy mình hãy chọn những cái nhóm thực phẩm có chỉ số đường huyết trung bình và thấp, từ đó đường huyết của mình sẽ ổn định. Tôi với những người quan tâm đến cái việc kiểm soát cân nặng thì bữa sáng là giàu protein đó sẽ giúp cho anh không chỉ kiểm soát no đâu mà còn giúp em được bữa ăn phải. Tôi làm cái nghiệp kinh doanh mười mấy năm tôi nhận thấy thế này, ai mà mở cửa hạnh vui lắm làm người đó dần dần mặc buồn ngủ thì vui lên là nó hết buồn thì sẽ không ngủ. Ở nhà tôi có 4 người, có bạn là nhỏ tôi thường tròn, tôi thường nói là hai người em bạn mình là làm việc này, thế là bạn có nhiều tiền. Thế còn ở đây anh chị làm đồ tổng tiếp nha, đúng không? Biết là chỉ cái gì nói vui để cái chị đã buồn ngủ sôi nào. Nhưng mà thực sự là bữa sáng giàu protein rất là quan trọng, nó giúp cho mình kiểm soát cơn đói, kiểm soát ăn vặt. Và tiếp theo không chỉ cấp protein, không chỉ kiểm soát chỉ số đường huyết trong khẩu phần dinh dưỡng mà còn cung cấp vitamin khoáng chất là một trong những cái yếu tố rất là cần thiết. Giống như vừa nãy mình nói là anh ăn món thì anh 5 món như vậy bữa sáng lành mạnh cũng cần phải cung cấp để cho các anh chị các vitamin đến khoáng chất thiết yếu. Thế thì em hỏi mọi người rằng anh chị ăn món đó thì có biết là trong đó có bao nhiêu vitamin không? Đó là cách để đi tiếp cận. Hãy học cái cách tiếp cận về dinh dưỡng để các anh chị có nhiều cái cơ hội có thêm khách hàng chia sẻ giúp đỡ được thêm nhiều người lớn đây gì. Và điều thứ ba, bữa sáng khỏe mạnh sẽ giúp cho các anh chị tăng cường sự tỉnh táo. Ở trong miền Nam chúng tôi thường có một thói quen đó là buổi sáng nếu như mà không có cà phê thì rất khó tập trung để làm việc. Và các cái ít hơn
Nhưng mà cái thói quen của người ta và là các anh chị ngoài Bắc thường thức trà hoặc uống trà và rất là dễ được có phân sáng được đó nhưng mà thức trà vào thì thực sự là một vấn đề đáy ra dạng vì mặt sức khỏe của hóa tức là ví dụ như tỉnh táo mà chỉ là kéo dài tỉnh táo được cả ngày nhưng mà tỉnh táo ức chế được một vài dưới và sau đó nó dẫn đến những hậu quả về lâu về dài như về cả buổi tối nếu một ngày mình uống quá nhiều những cái chất kích thích để tỉnh táo giấc ngủ không tốt đó. Thì đây là những thông tin mà các anh chị có thể là về để trau dồi vào cái kiến thức dinh dưỡng của mình để các anh chị có thể chia sẻ với khách hàng này và sẽ dành những input để theo dõi một trong những nhà khoa học hôm nay chia sẻ về vai trò bữa sáng lành mạnh. Xin mời bộ phận kỹ thuật video ạ. Việc bổ sung đầy đủ các chất dinh dưỡng cho cơ thể rất quan trọng, đặc biệt là sau một đêm dài. Thống kê cho thấy 90% người dùng đến châu Á nhận ra được tầm quan trọng của bữa sáng. Họ đang tìm kiếm bữa sáng dinh dưỡng có lợi cho sức khỏe, nhưng chỉ 75% trong số người dùng tin rằng bữa sáng hàng ngày của họ đã tốt cho sức khỏe. Bạn thì sao? Bạn có nghĩ bữa sáng của mình đã thực sự tốt cho sức khỏe? Xin chào, tôi là Luigi Martin, Phó Chủ tịch Văn phòng chăm sóc sức khỏe tại tập đoàn Herbalife. Chúng ta hãy cùng xem qua một vài bữa sáng tiện lợi mà mọi người thường dùng. Đầu tiên, bữa sáng của các loại trái cây tươi như chuối, bơ, táo và kẹt quất. Sự lựa chọn này có vẻ lý tưởng cho khi bạn bận rộn, nhưng bữa ăn này lại chứa nhiều carbon hydrate và ít protein. Tiếp theo là món trứng. Rất đơn giản, bạn chỉ cần 2 quả trứng và dùng dầu ăn rán đầy. Mặc dù món này có thể cung cấp đủ lượng protein nhưng vẫn rất ít carbon hydrate và chất xơ. Vậy còn món cháo thịt gà xé thì như thế nào? Đây là món ăn rất phổ biến ở các gia đình châu Á. Tuy nhiên, những người gặp đã xay rắc kỹ để lấy cháo, vì món ăn này có nhiều chất vitamin, có sốt và chất xơ. Bạn thấy không? Những món ăn tôi vừa đề cập đến có thể thiếu một số dưỡng chất cần thiết. Herbalife đem đến những sản phẩm dinh dưỡng, những sản phẩm bữa ăn lành mạnh, đơn giản và tiện lợi, tiếp thêm năng lượng để bạn chinh phục ngày dài bận rộn. Khởi đầu ngày mới năng động cùng với dinh dưỡng lành mạnh Herbalife. Như vậy chúng ta hãy cùng tìm hiểu về một cái lộ trình cho một bữa sáng cho mình, gia đình của mình, hội viên và khách hàng của mình. Với tất cả những thông tin khoa học vừa rồi thì chúng ta hãy link vào cái sản phẩm của mình. Như tôi có chia sẻ là ta đi tiếp cận hãy bắt đầu bằng cái việc là tìm kiếm những cái mong muốn nhu cầu của khách hàng, sau đó bàn luận về những cái thực trạng đưa ra những giải pháp là cái cuối cùng. Một ai đó hãy hỏi cái gì là có những sản phẩm gì đang là em bán như vậy thì anh thay vì câu trả lời hãy đặt câu hỏi sáng bạn anh chị bạn ăn cái đó có đủ bây giờ không bạn có biết là có thể được ngày không và cuối cùng chúng ta hay một bài trò và đây cái lòng chữ ước tình anh chỉ có thể xây dựng để tạo ra những cái bài kiểm tra sau hoạt động kinh doanh của mình đi chia sẻ. Nếu mà nói về giảm cân bố không nhiều lắm được không? Nếu mà nói về ăn cân cũng là có việc cầm cụ không, nhưng mà nói về bữa sáng ai cân à? Đấy cũng cần. Và đây là một rất là tuyệt vời. Bắt đầu ngày mới bằng một bữa sáng lành mạnh cùng Herbalife. Chúng ta hết bắt đầu từ việc dưỡng này, nuôi dưỡng bằng điện cung cấp dưỡng. Hay đi uống nước không? Nhưng hỏi họ sáng bạn có đánh răng không? Ai phải đánh răng không mà? Thế khi mà bạn đánh răng cho tăng cho linh hoạt của bạn thì bạn có làm cách không? Bạn có cách nào để giúp cho mình có một sự hóa tốt trong ngày mới không? Đây là một trận điệu hỗ trợ cho bạn để có thể tốt cho cái tiêu hóa cho các anh chị trong một ngày mới. Rồi nuôi dưỡng cung cấp nước rồi thì bổ sung cái gì để không đài bổ sung protein nữa, bổ sung vitamin khoáng chất chất cơ nắp tiêu chí rồi các anh còn nhớ nắp tiêu chí không ạ? Có ai nhớ nắp tiêu chí về bữa sáng anh này không ạ? Vậy thì anh xem nào tiêu chí đó có trong này hay không? Và cái hiểu cái này với tự tin với tự hào cái lúc đó mình đi nói chuyện với mọi người cái tự tin và tự nhiên được. Một bữa ăn lành mạnh cung cấp chúng ta thì 9 gram protein đúng không? 3,25 gram xơ, 21 vitamin khoáng chất và chỉ tập 40 calo. Và với mỗi người có chất lượng khác nhau, nhu cầu về protein khác nhau thì cần bổ sung thêm protein vào sản ăn. Bởi vì với một cái khẩu phần như thế này thì chắc chắn này không thể nói thay thế đủ được cho nhu cầu của một người trưởng thành về hàm lượng protein. Chính vì vậy thì mình đã thấy là protein rất là quan trọng, kiểm soát cân nặng, kiểm soát cân đói, cơ và các vấn đề liên quan đến cơ thể của chúng ta. Thì đây là một số những cách để cung cấp protein cho khẩu phần ăn của mình. Thì tùy theo nhu cầu
mỗi cá nhân anh sẽ cung cấp cho nhu cầu của từng anh chị. Và cuối cùng đó là tỉnh táo bằng cách phổ tung trà thảo mộc trong cái khẩu phần bữa sáng của các anh chị. Thì đây là cái gợi ý các anh chị có thể chụp hình cái này lại để cho khách hàng của mình các thực hành của mình có thể gửi xuất sang bếp của mình kể cả nhà như củ xanh. Hãy bắt đầu ngày mới bằng bao nước 1, 2, 3 đánh tố vào đó. Đây là hướng dẫn, đây là của dùng cho khách hàng để cùng viết kế hoạch cho bữa sáng. Và cuối cùng đó là thông điệp của hôm nay này cho tất cả các anh chị. Hãy cùng mình, gia đình của mình, hội viên của mình chọn bữa sáng lành mạnh và hãy đón ơi. Cảm ơn tất cả các anh chị và phòng chương trình của tôi. Đây là cái lúc tin rằng tất cả các anh chị có năm 2026 phục vụ 3 đời. Bên đây là cái phần chia sẻ của thành viên nhóm chủ tịch với Đăng Kha, anh Trường Giang, một xúc tích và thú vị ấy mà. Yeah. Thực sự là một cái phần trình bày vô cùng xuất sắc. Và một lần nữa thì mình chân thành cảm ơn những thông tin về dinh dưỡng vô cùng hữu ích của thành viên nhóm chủ tịch với Đăng Kha, anh Trường Giang. Và thông tin rằng là thông qua phần trình bày của diễn đàn xuất sắc của chúng ta thì tất cả các anh chị thành viên chúng ta đều đang có thêm sự kiến thức, để từ đó chúng ta có thể tự tin trong suốt các ngày của mình, cũng như là chúng ta cảm thấy mình yên tâm hơn và mình tự hào hơn về các sản phẩm của sinh nước á. Vâng, các chị thành viên thân mến, phần huấn luyện dinh dưỡng vừa rồi đã khép lại nội dung của buổi sáng chương trình khởi động đầu năm 2026 của chúng ta. Sau đây thì mời các anh chị chúng ta sẽ bắt đầu vào thời giải lao. Các anh chị lưu ý rằng chúng ta chỉ có một khoảng thời gian giải lao rất ngắn trước khi chuyển sang phần nội dung quan trọng tiếp theo, cho nên chúng ta sẽ cùng nhanh chóng nạp năng lượng vào một ly dinh dưỡng hoặc là một bữa nhẹ, và sau đó quay trở lại khóm phòng vào lúc 12:45 các anh chị nhé. Và các thành viên đạt chuẩn tốc độ 4 lưu ý xin mời các anh chị di chuyển theo sự hướng dẫn của ban tổ chức để cùng tham gia tiệc trưa và các thành viên đạt chuẩn tốc độ 4 dùng mỗi lực của tất cả các anh chị trong buổi ngày qua. Và một lần nữa, chúng ta có một người sống phòng ổn định vị trí và chương trình của chúng ta sẽ với những sản báo cảm tốc độ vào lúc 12:45 phút. Xin chào và hẹn gặp lại các anh chị. Đát mở lên kinh lọc uống như cũng bơ luôn. Em không có uống em từ sách thì mời giảm ăn luôn. Đúng rồi. Đại luôn. Ăn đại đọc cái này em có cách ra đọc có đọc mở giảm ăn luôn. Em có cái uống ra xem là cái gì. Một cái ông đâu nhá. Có gì mở vào lại đào ơi. Đào bây giờ mình xì theo châu của anh cũng ra đi thôi. Giảm một cả báo một bất luôn. Chỉ ra luôn nó cách ăn rồi đi rồi nữa đột mơ ăn cống cho nhà mà ra lên đột mơ đấy đột mơ nhà bán ô cái này em nói nhá trong là toàn bộ tinh là anh bọc càng ngày kéo bọc toàn bộ đào nó công được dân anh cũng chơi cháy luôn mà sau khi ăn thì xoay lập luôn bây giờ là hàng ngày là bán bóc bánh thằng anh ra này là chỉ ra trái trên là bóc thằng anh rồi bóc cái ngôi chỗ nào đã tính người ta nhiều như thời đi từ nhà lên ôi nó cháy nó cháy nó cháy một mấy cà phê thì hồi biết là dùng nước cà phê thì chị nói ăn gì cà phê mà ăn gì nữa rồi sẽ đến học nước đến rồi lâu nước bây giờ về nó xong rồi trong ngoài là cái đi cà phê sáng bằng cái trên được này nó rơi bọc cái nào tôi nói tôi giải chứ đây là 48 cân cháy là phải ở 100 có nhiều loài ở mình chuyện nó quá một xăng cho mình đã nhìn thấy từ trong
hai giây mình cười đột từ với ra tim mạch đấy đấy kiểu là cái bệnh tim mạch cũng chưa được chưa được biết cái cây chân ấy tim mạch cũng cái gì luôn một nóng chết đấy kiểu như bảo cái này cái một chè đấy mà yên tâm được mấy trong này thật khỏe quá đấy các bạn Tôi đến rồi bây giờ không thể nào nói tôi có sân cái nào vậy. anh có đường và anh biết đường bây giờ cả này anh đổi ra cái tái nhất cái gia đình luôn đây chặt nhiều trăm ba người ra đẹp cái mình nói tối em qua. bây giờ mình nấu nó chưa làm Alo. chưa chơi về hỏi nhá thứ nhất phải người trẻ cho đến tiền của mẹ quán các bạn phải đi học mẹ mất rồi chết cái con cái bây giờ đánh gì bây giờ đấy con cái nó việc mình chủ giáo đi bệnh viện chúng ta mới trên làm ăn gì hiện tại đang mình cứ phải bệnh khỏe Đó, đây. cũng phải cảm bạc với nhân vật nhập và bệnh viện đấy chỉ là Alo. Nghe được chị không? Alo. phải được bệnh như vậy tình đấy tình là tình nhá bây giờ là gì nói chung người thái đồng người lắm còn ai tình là do tình nhân tình là nhiều cái xương một điều thì không xương là em nói xương là mất bài này và xương thì không phải là nhiều và hương giang của cái chắc chi này là anh trai chân ca này là đưa bài đó không lo thì ảnh hưởng thì thì tăng được ba đôi cái ba cho em tiền mình thì cũng bắt được áo lâu tiền mình chi chứ đọc tiền đấy em tiền đấy đọc một bài bài cũng cần chi ai là anh sẽ cho lão ra được hai lần phải từ khán đài như quạt được chưa quạt em người thằng chứ đi lên quạt mình chỉ tin thực phẩm em là biết quạt thì em cho mình đàn ông mình chết rồi mình nghiệp quạt đi gầy cái vật nào chứ là nó rồi hiểu tới bao nhiêu người lên cái từng bên kia cá thủy mình chuyển trở về bây giờ thế tiến luôn đưa quả thì luôn bây giờ là bài cái sự cảm kinh nghiệm mà quả thì phải lo đi vợ chồng cũng hiền ăn mà không hiền phẩm em đó đủ ăn như nhưng bây giờ cả loại viên là chân nói vật sự có biết gì đâu vật sự vào cái chân gái thì hoặc là lai xéo ai xem cũng cực hiền vật sự có hiền như chị chị có hiền như chị cũng em đã nói là chị nhá quả này những người đã chết hết người ta quả thì đã ăn được đó ôi chị chảo ăn được cái đúng để chạy đi người ta chết đi đâu ăn nha, ăn ngon lắm.